Cô gì đó ơi, tôi ở đây này, tôi ở đây này, mua tôi đây này. Ôi, cô chủ chọn mình sao, vui quá. Cảm ơn đã cho tôi một cơ hội để giúp cô tạo ra những nét chữ đẹp nhất. Vô tình quá đi mất. Tại sao cô chủ lại làm như vậy nhỉ? Thật sự không tin vào mắt mình những điều đang xảy ra. Thật khác với những điều mình nghĩ về cô ấy. Hả? Cô ấy đang nhìn mình. Mình là người tiếp theo sao? Mấy chị Bút ơi, phù hộ cho em với. Ái chà, được cài trên áo cô ấy, tôi đã thấy được mọi thứ xung quanh ngôi trường và cả các bạn học sinh nữa chứ. Y, nhiều bạn quá, chơi nhảy chạy nhảy cũng vui quá nhỉ. Các anh thì đá cầu nè, các chị thì nhảy dây, đọc sách. Mọi hoạt động đều diễn ra thật là nhộn nhịp và cực kỳ sôi động. Bạn của cô chủ đấy à, cũng xinh nhỉ. Ý, hai cô đang giành giật mình. Ê, từ từ, từ từ, em biết em là ngôi sao sáng mà. Đây là lớp học đó sao? Đây là phòng học đó hả? Vui thật, nhiều học sinh quá. Y, cô giáo kêu tên cô chủ kìa. Cô chủ ơi, cố lên đi, ráng giành được điểm 10 đi nào. Hay quá, một con mười đỏ chói đã được phê vào cuốn tập xinh xắn của cô ấy rồi. Chúc mừng cô chủ nha. Thời gian trôi nhanh quá nhỉ. Bây giờ tôi và cô chủ đã trở nên vô cùng thân thiết và luôn sát cánh bên nhau, cùng nhau học bài, cùng nhau chơi game nữa chứ. Nhờ cô chủ mà tôi có thể thấy được nhiều thứ mà có lẽ những người bạn khác không thể thấy được. Cầu mong cho thời gian ngừng lại ở đây, tôi có thể cống hiến những giọt mực của mình giúp cô chủ học tốt. Cô chủ ơi, tôi sắp phải ra đi rồi. Không, không, đừng ném tôi, đừng ném tôi. Tôi mong rằng cô sẽ không đối xử tệ với tôi. Chúc cô học giỏi. Ủa, sao kỳ vậy nhỉ? Cô chủ đã chọn mình rồi mà. À, thì ra đây chỉ là một giấc mơ. Thật khủng khiếp quá. Mây đã đem đến cho ta nhiều niềm vui mà trước đây không hề có. Được bạn bè khen ngợi, được cô giáo cho điểm tốt. Những sự hãnh diện ấy ta có được là nhờ Mi. Ta yêu Mi lắm, Mi có biết không? Chưa bao giờ ta lại có một cảm xúc thật đến như vậy. Có lẽ Mi là người đầu tiên làm cho ta biết quý trọng các đồ vật vô tri. Cảm ơn Mi nhiều lắm. Chúng ta mãi là người bạn thân.